Bài suy niệm thứ 12. Hạt giống sinh người Kitô hữu. Các vị tứ đạo ngày nay. Trong năm thánh này, Đức Gioan Phaolô đệ nhị đã mời gọi chúng ta biết mở mắt để nhận ra các vị tứ đạo mới của ngày hôm nay. Một thế kỷ như thế kỷ vượt qua, trong đó có biết bao nhiêu giàu sang, trong đó con người bám víu vào sự sống, nhưng cũng lo sợ bất nạn. Đó cũng là thế kỷ có nhiều Kitô hữu phải chết vì đạo. Các vị tứ đạo đã sống giữa chúng ta, còn hơn thế nữa, các vị là sức mạnh của giáo hội trong thế kỷ 20 và thế kỷ mới vừa bắt đầu. Cần phải nới rộng cái nhìn của chúng ta trên thực tại này của lịch sử hội thánh để chiêm ngắm sự tứ đạo. Gia sản của các vị tứ đạo. Trong tù, chính tôi cũng đã sống nỗi khổ đau của giáo hội tứ đạo. Tôi nghe thời gian qua đi, ngày này sang ngày khác, mà không biết chung cuộc. Tôi tự hỏi như ngôn sứ Isaiah: tuần canh ơi, đêm còn dài bao lâu nữa? Tuần canh ơi, đêm đến đâu rồi? Sách Isaiah chương 21 câu 11. Trong những lúc đó, tôi bắt đầu hiểu rõ hơn ý nghĩa của sự tứ đạo. Không phải sự tứ đạo đổ máu là điều tôi biết có thể xảy ra trước mắt tôi, nhưng sự tứ đạo như là một cuộc sống, không đặt để ranh giới, kể cả ranh giới việc bảo tồn sự sống của mình. Vì tình yêu đối với Thiên Chúa, vì trung thành với sự hiệp nhất và niềm hiệp thông của giáo hội, và vì phục vụ tin mừng. Người Kitô hữu không khinh rẻ mạng sống. Trong tù, tôi còn nhớ những ngày hạnh phúc trong công tác mục vụ trong chức linh mục và gia mục. Tôi nghĩ tới các tín hữu Công giáo thuộc giáo phận nơi tôi đã sống, tới các anh em linh mục và giám mục, tới bạn bè và thân nhân. Nếu được gặp lại họ thì vui sướng biết bao. Nhưng đức tin của tôi thì không thể bị trả giá được, không với bất cứ giá nào, không thể nhượng bộ đức tin để đổi lấy một cuộc sống hạnh phúc. Xem ra tôi hiểu hơn một chút về sự tứ đạo, không đặt ranh giới cho tình yêu đối với Thiên Chúa, kể cả ranh giới tự nhiên như ơn cứu rỗi của mình, mạng sống và niềm hạnh phúc của riêng mình. Và trong những lúc ấy, tôi nghĩ tới biết bao nhiêu Kitô hữu bị giam giữ, đau khổ và đầy ải. Tôi nghĩ tới những người gánh chịu những khổ đau lớn lao. Tôi nhớ lại những lời viết trong chương 2 thư gửi giáo đoàn Do Thái. Anh chị em chưa chiến đấu tới độ đổ máu trong cuộc chiến chống lại tội lỗi. Trong những lúc đó, chúng ta khám phá ra rằng mình hiệp thông với bao nhiêu chứng nhân khác. Như thế, cả chúng ta nữa, được một số đông đảo các chứng nhân bao quanh, cởi bỏ tất cả những gì là nặng nề và tội lỗi bủa vây. Chúng ta hãy kiên trì trong cuộc chạy đua, mắt hướng nhìn về Chúa Giêsu đã đấng khai mở và kiện toàn đức tin. Tôi đã nghĩ tới các cuộc bách hại, cái chết và các vị tứ đạo xảy ra trong 350 năm tại Việt Nam, đã cống hiến cho giáo hội biết bao nhiêu vị tứ đạo không được biết tới, khoảng 150.000 vị. Chính tôi cũng tin rằng ơn gọi linh mục của tôi gắn liền một cách nhiệm màu nhưng đích thực với máu của các vị tứ đạo này đã gục ngã trong thế kỷ vừa qua, trong khi các ngài loan báo tin mừng và trung thành với sự hiệp nhất của giáo hội, mặc cho cái chết, mặc cho bạo lực đe dọa. Tôi nhớ tới chứng tá của ông cố nội tôi. Ông đã thường kể cho tôi nghe, biết các người trong gia đình bị phân xác và giao cho các gia đình bên lương canh chừng
để họ dần dần mất đức tin thế nào. Trong khi cha của ông bị bỏ tù vì đạo như thế, ông có nội tôi khi mới lên 15 tuổi, mỗi ngày phải đi bộ 30 cây số để tiếp tế cho cha một ít cơm và ít muối mà ông đã dành dụm được nơi gia đình ông sinh sống và làm việc. Ông phải ra đi lúc 3 giờ sáng để còn kịp trở về làm việc suốt ngày. Phía ông ngoại tôi lại còn thê thảm hơn nữa. Vào năm 1885, giáo dân toàn xứ bị thiêu sống trong nhà thờ, trừ ông ngoại tôi vì lúc đó còn là sinh viên du học ở Malaysia. Tôi tin rằng lòng trung thành của giáo hội Việt Nam được giải thích bằng máu của các vị tứ đạo đó. Các ơn gọi linh mục tu sĩ làm phong phú giáo hội Việt Nam được phát sinh từ ơn thử thách này. Các vị tứ đạo đã dạy cho chúng tôi biết nói lên 2 tiếng xin vâng vô điều kiện và vô biên giới đối với tình yêu của Thiên Chúa. Nhưng các vị tứ đạo cũng dạy cho chúng tôi nói lên tiếng không đối với các lời dụ dỗ ngon ngọt, những dàn xếp lắt léo hoặc bất công nằm mục đích cứu mạng sống mình hay hưởng lấy một chút an nhàn thư thái. Đó là một gia sản cần phải luôn luôn chấp nhận. Nó không phải là chuyện tự động hay đương nhiên, vì chúng ta có thể từ chối nó. Gia sản của các vị tứ đạo không phải là chí anh hùng, mà là lòng trung tín. Gia tài này đã được chín mùi bằng cách hướng nhìn lên Chúa Giêsu, mẫu gương của cuộc sống Kitô hữu, mẫu gương của mọi nhân chứng, mẫu gương của tất cả các vị tứ đạo. Chúa Giêsu là mẫu gương và căn nguyên của mọi cuộc tứ đạo. Trong tù tôi đã viết, hãy nhìn ngắm thập giá và con sẽ tìm thấy giải pháp cho mọi vấn đề tấn công con. Trích sách 5 chiếc bánh và 2 con cá. Các vị tứ đạo đã nhìn ngắm Đức Giêsu. Chúng ta tất cả đều có thể trông thấy Ngài trong các giờ phút tử đạo của Ngài. Khi bị cô đơn, bỏ rơi hay bị đóng đinh, dân chúng bình luận về cái chết của vị sư phụ vùng Galilea. Ông ấy đã cứu được người khác. Nếu ông là Đức Kitô, Thiên Chúa đã chọn, thì hãy tự cứu lấy mình đi. Chúa Giêsu đã làm biết bao nhiêu hết lạ, chữa lành biết bao nhiêu bệnh tật, và làm cho nhiều người sống lại, cũng như dạy dỗ dân chúng biết bao nhiêu lời hay ý đẹp. Tại sao Ngài không tự cứu lấy mình? Lính tráng cũng chế giễu Ngài, nếu ngươi là vua dân Do Thái thì hãy cứu lấy mình đi. Phúc âm Thánh Matthew thì ghi lại lời bình phẩm của các luật sĩ và tư tế. Hắn cứu được thiên hạ mà chẳng cứu nổi mình. Hắn là vua Israel, cứ xuống khỏi thập giá đi, chúng ta sẽ tin liền. Hắn cậy vào Thiên Chúa thì bây giờ người cứu hắn. Nếu quả thật người thương hắn. Nhưng Đức Giêsu đã không cứu lấy mình để có thể tự cứu. Đức Giêsu đã có thể đi khỏi Jerusalem và ẩn trốn nơi khác. Như thế Ngài có thể tránh âm mưu sát hại sắp bắt đầu và có thể sống sót. Ngài có thể ra đi theo con đường từ Jerusalem xuống Jericho, nơi Ngài đã bố trí cuộc gặp gỡ của người Samaritano dân hậu. Nếu trốn khỏi Jerusalem, Đức Giêsu có thể tự cứu lấy mình, nhưng Ngài không làm. Ngài đã không làm. Ngài ở lại và hiến dâng mạng sống của Ngài, không tìm cứu lấy chính mình. Trích sách của Ricardi, Le Parole de la Croce. Các vị tứ đạo chắc chắn đã nhìn lên Ngài. Các vị đã không lắng nghe những lời châm biếm hay các lời khuyên nhủ của những người xung quanh.
hãy tự cứu lấy mình đi. Đức Giêsu là mẫu gương của biết bao nhiêu vị tứ đạo. Chính Ngài đã khước từ niềm vui dành cho mình mà cam chịu khổ hình thập giá, chẳng hề chi ô nhục, và nay đang ngự bên hữu Thiên Chúa. Chúng ta không biết đã có bao nhiêu vị tứ đạo hướng nhìn lên Chúa trong nỗi cô đơn của tù ngục, trong các giờ phút sau khi lãnh án tử hình, trong những đêm dài chờ đợi bàn tay sát nhân gần kề, trong cái giá lạnh của trại tập trung, trong nỗi đớn đau và trong sự mệt nhọc của những cuộc đi bộ vô nghĩa. Chúng ta không biết có bao nhiêu người đã hướng mắt nhìn lên Chúa và đã làm cho đời họ phù hợp với cuộc đời và cuộc tử đạo của Chúa Giêsu. Nhiều lắm, nhiều hơn chúng ta tưởng nghĩ, và đã xảy ra như viết trong thư gửi giáo đoàn Do Thái. Anh chị em hãy tưởng nhớ Đấng đã cam chịu cho những người tội lỗi chống đối mình như thế, để anh chị em khỏi sờn lòng đảng chí. Nhiều vị tứ đạo đã chăm chú nghĩ tới Chúa Giêsu và đã không sờn lòng. Các vị đó tìm thấy một sức mạnh khiến cho các lý hình là những kẻ coi các vị như những người thất bại, như một vật giòn mỏng nằm trong tay họ, cũng phải ngạc nhiên. Thư gửi giáo đoàn Do Thái cũng còn viết, các ngài đã tìm ra sức mạnh trong sự yếu đuối của mình. Chúng ta hãy tưởng tượng sự kinh ngạc của lý hình trước sức mạnh của những thân xác tàn tạ và những cuộc đời bị giam cầm ấy. Một đoàn lũ không thể đếm được trong hội thánh hôm nay. Đây không phải là những chuyện quá khứ cổ xưa. Chúng cũng không chỉ là chuyện của Thánh Ignacio thành Antiochia khi Ngài tuyên bố, đẹp thay khi phải chết đi cho thế giới như mặt trời lặn vì Chúa Giêsu, và sống lại với Ngài như mặt trời mọc lên. Cần phải biết nhận ra linh kiến của sách Khải Huyền trong thế kỷ 20 này. Xuất hiện một đoàn lũ thật đông đảo, không thể đếm được, thuộc mọi dân, mọi chi tộc, mọi nước và mọi ngôn ngữ. Họ đứng trước ngai vàng và trước thiên con. Mình mặc áo trắng, tay cầm nhành lá thiên tuế. Họ lớn tiếng tung hô, chính Thiên Chúa chúng ta đấng ngự trên ngai, và chính Thiên Con đã cứu độ chúng ta. Họ là ai? Vị kỳ mục trả lời, họ là những người đã đến sau khi trải qua những cơn thử thách lớn lao, đã giặt và tẩy trắng áo mình trong máu của con chiên. Họ là những người đã không khước từ yêu thương dù để cứu lấy mạng sống mình, và họ cũng là những người đã tin rằng ơn cứu độ thuộc về Thiên Chúa chúng ta. Cần phải mở mắt và đọc linh kiến này. Trong thời đại ngày nay, chúng ta cũng sẽ trông thấy một đoàn lũ các vị tứ đạo, các vị tứ đạo mới của thế kỷ 20. Đây không phải chỉ là một vài vị, đây không phải là các trường hợp ngoại trừ và họa hiếm, nhưng là một đoàn lũ đông đảo, không dễ mà đếm được. Hàng trăm ngàn người, nam nữ, nhiều chứng tá liên quan tới các vị đã không được chúng ta biết hết. Có những chứng tá khác được giữ gìn cẩn mật trong các văn khố của các lý hình. Nhiều vị khác nữa thì tên tuổi bị bôi nhọ, cộng thêm nỗi khổ nhục vào hình khổ tử đạo. Họ là một đoàn lũ đông đảo, không ai có thể đếm nổi. Họ thuộc các quốc gia khác nhau, nói các tiếng nói khác nhau, và họ có các hình dạng khác nhau. Biết bao nhiêu dân tộc, bao nhiêu giáo hội, biết bao nhiêu cộng đoàn đã phải khổ đau. Đức Gioan Phaolô đệ nhị đã viết,
trong tông thư ngàn năm thứ 3. Vào cuối ngàn năm thứ 2, giáo hội lại trở thành giáo hội của các vị tử đạo. Các cuộc bách hại chống lại các tín hữu, linh mục, tu sĩ và giáo dân đã gieo vãi hạt sống tử đạo tại nhiều nơi trên thế giới. Chứng tá của họ đối với Chúa Kitô cho tới đổ máu đã trở thành gia sản chung của mọi tín hữu tôn giáo, chính thống, Anh giáo và Tin lành. Khi suy niệm về việc tử đạo trong thế kỷ này, những lời của Kinh Thánh sau đây đã thực sự nâng đỡ tôi như những hàng cột chống đỡ đài vinh quang. Không có thầy, các con không thể nào làm gì được. Phúc âm Thánh Gioan chương 15 câu 5. Tôi làm được mọi sự trong Đấng củng cố tôi. Không phải là chính tôi, mà là ơn Chúa ở với tôi. Thư thứ nhất gửi giáo đoàn Cô-rinh-tô, chương 15 câu 10. Tử đạo vì đức ái. Tôi muốn tưởng niệm vương quốc của những kẻ bất hạnh. Đó là danh từ mà một nữ tù nhân đã dùng để định nghĩa tại tập trung trên quần đảo Sovietsky bên Nga. Một nam tù nhân nhớ lại một hình ảnh yêu thương giữa hỏa ngục đó như sau: một giám mục công giáo còn trẻ và một giám mục chính thống cao niên, già nua gầy yếu, với bộ râu trắng nhưng tinh thần mạnh mẽ, chung sức đẩy chiếc xe nặng. Ai trong chúng tôi một ngày kia có thể trở lại trần gian này sẽ phải làm chứng cho những gì chúng tôi đang trông thấy ở đây trong lúc này. Và điều chúng tôi trông thấy là sự tái sinh của đức tin tinh tuyền đích thực của các Kitô hữu tiên khởi. Sự hiệp nhất của giáo hội trong con người của hai vị giám mục công giáo và chính thống, cùng nhau chung sức làm việc trong sự hiệp nhất, trong tình yêu thương và lòng khiêm hạ. Các hòn đảo của sự tử đạo, từ tu viện tới trại tập trung Liên Xô thứ nhất, sách của Yuri Solovsky. Đó là điều đã xảy ra trong trại tù Solovsky, kiểu mẫu của mọi trại tập trung Liên Xô. Đức Gioan Phaolô đệ nhị đã nói, có lẽ cuộc đối thoại đại kết giữa các thánh và giữa các vị tử đạo là cuộc đối thoại có sức thuyết phục nhất. Sự hiệp thông của các thánh là tiếng nói cao hơn mọi yếu tố phân rẽ. Trong số các vị tử đạo của chủ thuyết Cộng sản Liên Xô, chúng ta có thể nhận ra một vài gương mặt, còn rất nhiều vị chỉ có Thiên Chúa mới biết tên. Đức Tổng giám mục Benjamino của giáo hội chính thống tại thành phố Pietroburgo, tử đạo năm 1922, sau một vụ xử án với các lời cáo gian trước khi bị hành quyết, đã viết như sau: thời gian đã thay đổi, và vì tình yêu mến Chúa Kitô, con giờ đây có thể chịu những khổ đau gây ra bởi những người anh em của mình, cũng như bởi những người xa lạ. Đau khổ là điều khó khăn và nặng nề, nhưng niềm quý an của Chúa cũng tràn trề, tương xứng. Thật khó mà bước qua khỏi ranh giới này để hoàn toàn tín thác và nơi thánh ý Thiên Chúa. Nhưng khi đã vượt qua được, con người được tràn đầy niềm an ủi và không còn cảm thấy các khổ đau kinh khủng nữa. Trích sách nước Nga tử đạo, giáo hội chính thống. Các
khổ đau kinh hoàng này cũng đã không đánh gục được biết bao nhiêu chứng nhân trong các trại tập trung của Đức Quốc xã. Họ đã sống tình yêu thương trong đó như cha Thánh Maximiliano Kolbe, bổn mạng của thế kỷ đầy khó khăn này của chúng ta, đã từng chứng minh cho thấy Ngài đã không coi sự sống còn của mình như giá trị tuyệt đối của cuộc đời. Tình yêu mạnh như cái chết, cái bất nhân của hệ thống trại tập trung, một thế giới kinh hoàng bị nhẫn chìm, một trường học của hận thù và hủy hoại con người, đã không bóp nghẹt được tình yêu mạnh mẽ, sẵn sàng chấp nhận tử đạo. Như sách Diễn ca đã viết, nước lũ không dập tắt nổi tình yêu, sống còn chẳng tài nào vùi lấp. Một đoàn lũ đông đảo các vị tứ đạo nói một thứ ngôn ngữ khác với ngôn ngữ của những người nằm chết bên cạnh. Các thừa sai đã không bỏ cộng đoàn trong cơn nguy biến mà đã ngã gục. Trong khi các người ngoại quốc khác ra đi, các thừa sai tứ đạo, sự sợ hãi đã không dập tắt được tình yêu. Họ là các vị tứ đạo của tình yêu. Năm 1995, 6 nữ tu dòng khó nghèo tỉnh Bergamo đã chết vì bị lây bệnh dịch Ebola bên Congo. Các chị làm việc tại đây đã muốn ở lại để chăm sóc bệnh nhân. Các chị đã đến tiếp tay với các chị, và tất cả đều đã chết. Một trong các chị là nữ tu Dina Rosa Belleri. Khi được hỏi chị luôn sống giữa những bệnh nhân vậy mà chị không sợ sao, chị đã trả lời, sứ mệnh của tôi là phục vụ người nghèo. Vì sáng lập dòng chúng tôi đã làm gì? Tôi ở lại đây để theo vết chân Ngài. Thiên Chúa Cha vĩnh cửu sẽ trợ giúp tôi. Các chị là các vị tứ đạo của tình thương đối với Kitô hữu. Bảo vệ sự sống của chính mình không phải là một giá trị tuyệt đối. Họ thà chết còn hơn là phải xa lìa những người anh em đang cần mình giúp đỡ. Tình yêu đối với người nghèo quan trọng hơn là cứu lấy mạng sống của mình. Tứ đạo vì đức tin. Như Đức cha Maloyan, giám mục Công giáo Armeni, là con người yêu chuộng hòa bình, nhưng Ngài đã bị tố cáo một cách bất công, bị bắt và dẫn đi bộ thực xa cùng với một đoàn giáo dân. Người ta đã đề nghị Ngài chối bỏ đức tin để được sống. Đức cha trả lời, chúng tôi sẽ chết, nhưng sẽ chết vì Chúa Giêsu, và Ngài đã chết cùng với các bạn tín hữu hồi năm 1915. Tứ đạo vì hận thù chủng tộc. Trong tiểu chủng viện tại Buta bên Burundi, là đất nước bị chiến tranh chủng tộc tàn phá, 40 tiểu chủng sinh Hutu và Tutsi đã bị sát hại ngày 30 tháng 4 1996 bởi một toán du kích quân Hutu. Họ ra lệnh cho các chủng sinh phải đứng riêng ra theo chủng tộc của mình. Ai là Hutu sẽ được sống, ai là Tutsi sẽ phải chết. Nhưng tất cả các chủng sinh từ chối tách rời nhau, và tất cả đã cùng nhau chịu chết. Chúng ta không thể tả hết được các việc kỳ diệu và ơn thánh nơi biết bao nhiêu anh chị em của chúng ta, và chỉ có Chúa mới thấu hiểu khổ đau của họ. Các anh chị em ơi, chúng tôi không quên các anh chị em đâu. Các chứng nhân của cuộc phục sinh của Đức Kitô phải có biết bao nhiêu là vị tứ đạo, một đoàn lũ các vị tứ đạo vì đức thiết tịnh, tứ đạo vì công lý, tứ đạo
trẻ em, phụ nữ tử đạo, nam nhi tử đạo, những dân tộc tử đạo. Đó là cả một bức tranh dài trước mắt chúng ta. Bức tranh của một nhân loại Kitô hữu, hiền lành, khiêm nhường, không bạo lực, không trả lại sự dữ, yếu đuối, nhưng đồng thời cũng mạnh mẽ trong đức tin. Đã tin yêu và tin cho tới bên kia cái chết. Nhân loại tử đạo, đó là niềm hy vọng của thế kỷ 21 mà chúng ta vừa mới bắt đầu. Đó là gia sản cho chúng ta, Kitô hữu của thế kỷ 21, để ôm ấp và lựa chọn. Đúng vậy, chúng ta phải ôm ấp lấy gia sản quý báu này trong cuộc sống mỗi ngày, trong các khó khăn bé nhỏ của chúng ta, như lớn lao trong sự lột bỏ mọi dãy hấn, thù hận và bạo lực. Gia sản của các vị tứ đạo phải được tiếp nhận mỗi ngày qua một cuộc sống đầy đủ, yêu thương, hiền lành và trung tín. Tu sĩ Isaac đã viết: hãy để cho mình bị bắt hại, nhưng đừng bắt hại ai. Hãy để cho mình bị đóng đinh, nhưng đừng đóng đinh ai. Hãy để cho mình bị vùi lấp, vu khống, nhưng đừng vu khống ai. Hình như tôi nghe có một câu hỏi được đặt ra cho tất cả chúng ta trong mùa chay và lễ phục sinh của năm đại toàn xá này. Chúng ta có muốn ôm lấy gia sản của các vị tứ đạo này với dấu chỉ của thập giá và phục sinh hay không? Tôi đã thấy cha tôi đi lên thiên đàng. Đó là tựa đề một tập sách nhỏ được giải thưởng của tổ chức UNESCO. Tác giả, một người Nga hiện sống tại Paris, nhắc lại cuộc sống của thân phụ với các lời cảm động. Thân phụ ông là một linh mục chính thống đạo đức và là một mục tử say mê, đương đầu với bao nhiêu hy sinh giữa cuộc bắt hại. Một ngày nọ, trong thời chiến, cha tôi bị bắt chỉ vì mang đôi giày lính mà một người vào quân đội đã cho. Cha tôi bị kết án tử hình bởi vì luật cấm người dân dùng giày lính. Thật ra, đó chỉ là một cớ, lý do thật dấu ẩn đằng sau đó là sinh hoạt tôn giáo của cha tôi. Sau khi tụ họp dân làng lại xung quanh vị mục tử, một viên đại úy tuyên bố án lệnh. Để trả lời, vị linh mục quỳ xuống cầu nguyện, và tất cả mọi người đều quỳ gối cầu nguyện với cha tôi và cầu nguyện to tiếng. Bắn! Viên chỉ huy ra lệnh, nhưng toán lính hành quyết đứng im như tờ. Bắn! Viên sĩ quan lại hét lên một lần nữa, nhưng chẳng ai thi hành. Bị thua đâu, viên đại úy để cho vị linh mục đi ngựa về nhà cùng với giáo dân. Vài tháng sau đó, trong khi viếng thăm mục vụ, vị linh mục chính thống này biến mất và không ai biết tin tức gì về ngài. Nhưng mọi người đều hiểu đâu là số phận của cha tôi, và dân chúng nói rằng cha tôi đã lên trời cùng với con ngựa của ngài. Con kính chào thập giá, là niềm hy vọng duy nhất của con, là ơn cứu rỗi và là vinh quang của thế giới. Cầu nguyện cùng Đức Chúa Cha. Liên lý cầu nguyện. Sau khi tôi được trả tự do, có nhiều người nói với tôi rằng: thưa cha, trong tù chắc cha đã có nhiều giờ để cầu nguyện, nhưng thật không đơn giản như chúng ta nghĩ đâu. Chúa đã cho phép tôi cảm nghiệm tất cả sự yếu đuối và mỏng giòn của thể xác cũng như tinh thần của tôi. Trong tù, thời gian qua chậm chạp, đặc biệt trong thời gian biệt giam,
Các bạn hãy cứ tưởng tượng một tuần, 1 tháng, 2 tháng trong thinh lặng. Thời gian dài kinh khủng, nhưng khi trở thành năm, chúng trở thành vĩnh cửu. Có những ngày tôi bị kiệt lực vì mệt mỏi, bệnh tật. Một kinh tôi cũng không đọc nổi. Nhưng cũng đúng, thật là người ta có thể học hỏi nhiều về cầu nguyện, về tinh thần cầu nguyện, tinh truyền, ngay khi phải khổ đau, vì không thể cầu nguyện, vì yêu nhược thể xác, vì không thể cầm trí, vì khô khan nguội lạnh, cảm thấy Thiên Chúa bỏ rơi và sống xa Ngài tới độ không thể nào nói lên được lời nào với Ngài. Và có lẽ chính trong những lúc này người ta mới khám phá ra cái cốt yếu của lời cầu nguyện và mới biết có thể sống giới răn của Đức Giêsu như thế nào. Cần phải cầu nguyện luôn. Phúc âm Thánh Luca, chương 18, câu 1. Từ các giáo vụ sống trong sa mạc cho tới nhóm người hành hương Nga, từ các vị đang tu Tây Phương cho tới đang tu Đông Phương, tất cả chỉ có một ưu tư, một tìm kiếm say mê, đó là có thể thực hành một lời cầu nguyện kiên trì. Giáo phụ Cassiano nói, tột đỉnh của sự trọn lành là biến tất cả cuộc sống với mọi nhịp đập của con tim của chúng ta trở thành một lời cầu duy nhất, không ngưng nghỉ. Sách Thuyết Giảng của Giovanni Cassiano. Một kinh nguyện đơn sơ. Tôi thích cầu nguyện với các lời kinh phụng vụ, các thánh vịnh và thánh thi. Tôi rất thích bình ca, nên tôi nhớ thuộc lòng phần lớn. Nhờ việc huấn luyện trong chủng viện, các bài thánh ca phụng vụ đó đã thấm nhập sâu đậm trong tim tôi. Thế rồi, các lời kinh trong tiếng mẹ đẻ rất cảm động, mà toàn gia đình đọc mỗi chiều trong nhà nguyện gia đình, làm tôi nhớ lại tuổi thơ, đặc biệt 3 kinh kính mừng Maria và kinh Hãy Nhớ mà mẹ tôi đã dạy cho tôi đọc mỗi sáng chiều. Tôi yêu lời kinh của Thánh Phaxico thành Xavie, người đã suốt đêm ở giữa tuyết lặp đi lặp lại, lạy Chúa con, đọc tất cả của con. Và lời kinh của linh mục Matthew đang viện phụ tu viện Baretu, lạy Chúa con, lòng thương xót của con. Thật thế, trong số các phương tiện giúp duy trì sống động tinh thần cầu nguyện, có các lời kinh rất ngắn gọn, như những mũi tên bắn lên trời, mà không gì trên thế giới này có thể cấm đoán hay ngăn chặn được. Chính vì chúng là hơi thở của linh hồn và là nhịp đập của con tim. Tôi nhìn lên Chúa Giêsu như là mẫu gương cầu nguyện. Lời cầu của Ngài chân thành và đơn sơ hướng về Chúa Cha. Cũng có khi lời cầu nguyện của Chúa thật dài, không theo các công thức dọn sẵn, như lời cầu linh mục sau bữa tiệc ly, đồng cháy và tự sát. Nhưng thông thường, những lời cầu nguyện của Chúa Giêsu, Đức Tinh Nữ và các tông đồ thật ngắn gọn, nhưng cao đẹp, được liên kết với cuộc sống thường ngày. Tôi là người yếu đuối và nguội lạnh. Tôi yêu thích cách đặt các lời kinh ngắn gọn này trước nhà tạm, nơi bàn làm việc, đọc trên đường đi hay khi ở một mình. Các lời cầu nguyện này càng được lặp đi lặp lại, càng thấm nhập vào trong tôi. Lạy Chúa, này tôi là nữ tỳ của Chúa. Linh hồn tôi ngợi khen Chúa. Lạy Chúa, nhà này không còn rượu nữa. Lạy Cha, xin tha cho họ vì họ không biết việc họ làm. Này là con bà, đây là mẹ con.
xin hãy nhớ đến tôi khi nào Ngài vào nước của Ngài. Hôm nay anh sẽ được vào nước thiên đàng. Trong tay Chúa, con xin phó thác hồn con. Lạy Chúa, Chúa muốn con làm gì? Lạy Chúa, Chúa biết mọi sự, Chúa biết con yêu mến Chúa. Lạy Chúa, xin thương xót tôi vì con là kẻ có tội. Tất cả những lời cầu ngắn gọn này nối liền nhau làm thành một cuộc sống cầu nguyện. Cũng vậy, giống như một dây xích được làm nên bằng những cử chỉ kín đáo, những cái nhìn và lời nói thân tình tạo thành một cuộc sống yêu thương. Tất cả giúp giữ chúng ta luôn ở trong một bầu khí cầu nguyện, mà không buộc chúng ta phải rời nhiệm vụ hiện tại, nhưng trái lại giúp chúng ta thánh hóa mọi sự. Sống trong trạng thái cầu nguyện. Nhưng điều gì có thể giúp chúng ta ở luôn trong trạng thái cầu nguyện, nghĩa là kết hợp với Thiên Chúa trong cuộc sống thường ngày, giữa cái nhàm chán của công việc và giao tế. Khi đọc các giáo phụ sống trong sa mạc là những người coi sự thinh lặng như là điều kiện không thể thiếu cho việc cầu nguyện liên lý. Có một giai thoại đã đánh động tôi. Người ta kể rằng một ngày nọ thầy Antonio có được một mặt khải lạ thường. Trong thành phố có một người giống ngươi. Ông ta cũng là y sĩ. Ông cho người nghèo có tất cả của cải thừa thải và suốt ngày hát lời kinh chúc tụng thánh, thánh, thánh với các thiên thần. Cuộc sống của các giáo phụ sa mạc. Làm sao vị y sĩ vô danh này của thành CD7 lại có thể thi hành một hình thức cầu nguyện cao vời như thế được? Có thể Thánh Agostino cho chúng ta có được chìa khóa giải thích điều này khi Thánh Nhân khẳng định rằng khát vọng của bạn là lời cầu nguyện của bạn. Nếu khát vọng liên lý thì lời cầu cũng liên lý. Lời kể lễ trong Thánh Vịnh 37. Đối với Thánh Agostino, khát vọng đó được đồng hóa với lòng mến, và lòng mến vẫn đưa tới chỗ làm việc thiện. Do đó, có một cách thức khác khiến cho lời cầu nguyện được liên tục, đó là làm điều thiện, đó là hành động tốt. Ai có thể lặp lại suốt ngày lời chúc tụng Chúa? Ai có thể kiên trì trong việc chúc tụng Chúa suốt ngày? Tôi đề nghị với bạn một phương thế chúc tụng Chúa suốt ngày. Nếu như bạn muốn, đó là tất cả những điều bạn phải làm, hãy làm thật tốt. Như thế là bạn đã chúc tụng Chúa rồi. Sống là cầu nguyện. Theo các tác giả thiêng liêng, cảnh cuối cùng của lời cầu nguyện là khi không những chỉ cầu nguyện luôn, mà còn trở thành chính lời cầu nguyện. Isaac thành Nini miêu tả người sống như thế với các lời sau đây: dù họ có ăn, có uống, có ngủ hay làm bất cứ điều gì khác, và cho tới cả trong giấc ngủ sâu nhất, hương thơm lời cầu nguyện từ con tim họ vẫn tỏa bay lên không chút mệt mỏi. Các chuyển động của trái tim và tâm trí được thanh tẩy là những tiếng hát đầy dịu ngọt, mà những con người như thế không ngừng âm thầm ca hát dân Chúa. Trích diễn văn hộ chế 85 trích dẫn bởi Olivier Clément về nguồn giáo phụ. Một tác giả tu đức hiện đại đã tô đọng lại trong ít lời tất cả truyền thống và sự nhạy cảm của con người ngày nay đối với lời cầu nguyện như sau:
Con đường đích thực của lời cầu nguyện là cuộc sống. Một lời cầu liên tục là một cuộc sống hoàn toàn tận hiến, phục vụ Chúa. Đó là phương cách duy nhất giúp cầu nguyện luôn. Lời cầu nguyện trở nên liên tục khi biết yêu thương liêm lý. Tình yêu liêm lý khi nó duy nhất và hoàn toàn. Trích lời cầu nguyện, kinh thánh, thần học, kinh nghiệm, lịch sử. Nếu cuộc sống chúng ta trở thành một cử chỉ yêu thương duy nhất, trải dài trong thời gian, nếu nó phản ánh từng lúc cuộc sống của Chúa Giêsu, khi đó chúng ta cũng có thể hiểu biết được lời xác quyết đơn sơ và chính xác này với chị Yara Dubit. Làm thế nào để cầu nguyện liên lý? Hãy trở nên Chúa Giêsu, vì Chúa Giêsu luôn luôn cầu nguyện. Công thức ngắn gọn sau đây của Thánh Agostino bao gồm tất cả cốt tủy của lời cầu nguyện. Chính Chúa Giêsu cầu nguyện cho chúng ta như là linh mục của chúng ta, cầu nguyện trong chúng ta như là đầu của chúng ta, và được chúng ta khấn cầu như là Chúa của chúng ta. Lời kể lễ trong Thánh Vịnh 85. Những lúc không thể cầu nguyện nữa. Trong cuộc sống của tôi, có những thời gian dài, tôi đã khổ đau vì không thể cầu nguyện được. Tôi đã kinh nghiệm cái vực thẳm của sự yếu đuối thể xác và tâm thần. Nhiều lần tôi đã kêu lên như Chúa Giêsu trên thánh giá: lạy cha, sao cha bỏ con? Nhưng Chúa đâu có bỏ tôi. Trong tù, một vài người trong số các công an canh giữ tôi đã học tiếng Latin để có thể đọc các tài liệu của giáo hội. Một ngày nọ, có một người hỏi tôi: ông có thể dạy tôi một bài thánh ca bằng tiếng Latin không? Được, nhưng có nhiều bài lắm, bài nào cũng hay. Vậy hát đi, tôi nghe rồi tôi sẽ chọn. Thế là tôi hát: kính chào mẹ là sau bắt đầu. Ave Maria, chào mẹ, Salve Maria. Lạy thần khí sáng tạo, xin hãy đến, Veni Creator Spiritus, vân vân và vân vân. Và anh ta đã chọn bài sau cùng. Tôi không bao giờ ngờ rằng một người công an vô thần đã học thuộc lòng bài thánh thi đó, và lại càng không ngờ rằng anh ta hát bài thánh thi đó mỗi sáng vào lúc 7 giờ khi leo xuống thang gỗ để tập thể dục và đi tắm trong vườn. Anh ta hát đi hát lại bài thánh thi nhiều lần và làm các cử điệu khác nhau khi múc nước tắm. Lạy thần khí sáng tạo, xin hãy đến viếng thăm tâm trí các tín hữu. Veni Creator Spiritus, Mente Suorum. Và anh ta kết thúc các lời cuối cùng của bài thánh thi cho đến muôn muôn đời. Amen. Lúc anh bước vào phòng để lau mình và mặc áo quần chỉnh tề, ban đầu tôi lấy làm lạ lắm, nhưng dần dần tôi nhận ra rằng tiếng Chúa Thánh Thần đã dùng anh công an đó để giúp một giám mục bị tù cầu nguyện khi vị đó quá yếu nhược và mất tinh thần đến độ không còn cầu nguyện được nữa. Chỉ có công an mới có quyền hát to bài lạy thần khí sáng tạo. Tôi không bao giờ được hát lên như vậy, bởi vì làm thế là báo cho mọi người biết có một linh mục đang ở trong mình. Khi không thể cầu nguyện được, tôi thường cầu cứu Đức Mẹ và nói: mẹ ơi, mẹ thấy con kiệt sức rồi, con không đọc được lời kinh nào nữa, vậy con
sẽ chỉ đọc kính mừng thôi với tất cả lòng mến của con. Con đặt mọi sự trong tay mẹ và con sẽ lặp lại kính mừng Maria, Ave Maria, Ave Maria. Con xin mẹ phân phát lời cầu này cho tất cả những ai cần đến đó trong hội thánh, trong giáo phận, trong những người thân yêu của con. Để đặt mình trong bầu khí cầu nguyện, tôi tìm cách trở nên một kinh chính mừng sống động. Một cách thế khác giúp tôi cầu nguyện đó là kinh lạy Cha. Khi quá suy yếu, không còn sức để cầu nguyện nữa, tôi nghĩ tới lời kinh lạy Cha của Chúa Giêsu trong một công thức khác rất ngắn gọn và chính xác. Cho Thiên Chúa Cha, tôi cầu xin danh Cha, nước Cha và ý Cha. Cho nhân loại, tôi cầu nguyện lương thực của chúng con, các nợ nần của chúng con, trước cám dỗ của chúng con. Thật không thể tưởng được sức mạnh của các lời cầu kính phụng vụ trong tù. Mỗi khi cảm thấy tinh thần mình xuống dốc, tôi hát thánh thi kinh chiều các thánh tử đạo, tung nghiệp các thánh, và mỗi lần như thế tôi lại như được Chúa Thánh Thần tiêm vào một liều thuốc bổ thật mạnh, giúp tôi hồi sinh. Muôn thử thách vì Ngài đâu xá kể, không hé một lời oán trách thở than, chẳng xôn xao lòng thơ thới thiên hàng, trước sau vẫn hiền hòa luôn kiên nhẫn. Di chúc Chúa Giêsu. Cách thức cầu nguyện cuối cùng của vị giám mục bị cầm tù, đó là dẫn tôi vào chìm ngập trong tận di chúc của Chúa Giêsu. Trong những lời nói và hành động cuối cùng của Ngài, tôi tự hỏi Chúa Giêsu đã để lại cho chúng ta điều gì trước khi Ngài về trời? Và câu trả lời là Ngài đã để lại cho chúng ta lời Ngài, thân thể Ngài, mẹ Ngài, giáo hội của Ngài, đức linh mục của Ngài, sự bình an của Ngài. Trong tình yêu thương vô biên, Ngài yêu thương cho đến cùng. Ngài đã để lại cho chúng ta tất cả, và khi suy nghĩ như thế, tôi cảm nhận một làn sóng hạnh phúc xâm chiếm tôi. Khi đó tôi tự hỏi, Chúa Giêsu đã hứa ban cho chúng ta điều gì? Và tôi nhớ tới những điều Ngài đã hứa với các môn đệ trước khi về cùng Chúa Cha. Ta sẽ ở với các con mỗi ngày cho đến tận thế. Ta sẽ gửi Thánh Thần xuống cho các con. Chúa Cha yêu thương các con. Nếu các con cầu nguyện nhân danh ta thì sẽ được. Ở đâu có 2-3 người họp nhau lại nhân danh ta thì ta sẽ ở giữa họ. Tôi còn hỏi thêm, Chúa Giêsu đòi hỏi nơi hội thánh của Ngài điều gì? Và tôi nhận ra Chúa Giêsu muốn để lại một hội thánh nghèo khó. Ngài đã không có nhà ở để dùng bữa tiệc ly cuối cùng và dâng hiến lễ tế tột cùng trên thập giá, không mảnh vải che thân. Chúa Giêsu muốn để lại một giáo hội phục vụ. Ngài đã rửa chân cho các môn đệ. Chúa Giêsu muốn để lại một giáo hội có bóng dáng hiền mẫu của mẹ Maria. Khi từ trên thập giá, Ngài phó thác mẹ ở trong đồ doan và đổ Thánh Thần xuống trên các vị. Chúa Giêsu muốn để lại một giáo hội truyền giáo. Khi người khai các tông đồ ra đi như các chứng nhân của Ngài cho đến tận cùng trời đất. Chúa Giêsu muốn để lại một giáo hội can đảm đương đầu với các thử thách của thế giới. Khi Ngài cầu nguyện, con không xin Cha cất chúng ra khỏi thế gian, nhưng xin Cha giữ gìn chúng cho khỏi sự dữ. Sau cùng,
Tôi tự hỏi, đâu là điều răn lớn nhất mà Ngài để lại cho chúng ta? Mà câu trả lời là yêu thương cho đến diệt nhất. Di chúc Chúa Giêsu là kho tàng vô tận, dưỡng nuôi đời sống thiêng liêng của tôi để duy trì niềm hy vọng trong thử thách tuyệt vọng của cô đơn, của bệnh tật, giữa biển khơi, trên núi cao, giữa sự tàn ác. Hãy tỉnh thức và cầu nguyện. Anh em thân mến, xin cho phép tôi được kết thúc bài suy niệm này với lời cầu sau đây. Lạy Chúa, chính qua lời cầu nguyện mà con sống trong Chúa, linh hồn con ở trong Chúa như bé thơ nép mình trong lòng mẹ, hơi thở hiệp nhất với hơi thở của mẹ nó. Con tim đập nhịp với con tim của mẹ. Lạy Chúa Giêsu, Chúa là mẫu gương của con. Xin mừng chỉ cho con thấy Chúa cầu nguyện suốt đêm trên núi, Chúa cầu nguyện trước khi làm một phép lạ, trước khi chọn các tông đồ trong bữa tiệc ly. Chúa cầu nguyện khi mồ hôi máu chảy dài trên trán, trong vườn Gethsemane, khi Chúa hấp hối trên thánh giá. Chúa cầu nguyện với lời của Thiên Chúa. Chúa sống. Cuộc sống của Chúa là một lời cầu liên lỉ, hướng mắt về Thiên Chúa Cha với một con tim yêu mến, hoàn toàn phục vụ danh Ngài, xin cho danh Cha cả sáng, nước Cha trị đến. Chúa đợi chờ với lòng sốt nến giờ của Cha đến để thực hiện nghi lễ tình yêu. Chúa đã nói, Thầy và Cha Thầy là một. Hãy cầu nguyện không biết mệt mỏi. Ta luôn luôn làm điều đẹp lòng Cha ta. Chúa làm cho con hiểu rằng lời cầu liên lỉ là sự hiệp thông với Chúa Cha, và trong thực hành nó hệ tại ở chỗ luôn làm theo ý muốn của Chúa Cha. Với hoạt động của Chúa Thánh Thần, con chỉ muốn sống theo di chúc Chúa Giêsu.